hoặc đối với địa giới cho là địa giới rồi khởi tưởng chấp trước địa giới, đối với thủy hỏa phong không thức giới cho là thủy hỏa phong không thức giới, rồi khởi tưởng chấp trước thủy hỏa phong không thức giới, hoặc đối với vô minh cho là vô minh, rồi khởi tưởng chấp trước vô minh, đối với hành thức danh sắc lục xứ xúc Thọ, ái, thủ, hữu, sanh, lão tử, sầu, than khổ, yêu não cho là hành cho đến lão tử, sầu, than khổ, yêu não. Rồi khởi tưởng chấp trước hành cho đến lão tử, sầu, than khổ, yêu não. Hoặc đối với bố thí ba la mật đa cho là bố thí ba la mật đa. Rồi khởi tưởng chấp trước bố thí ba la mật đa. Đối với tịnh giới an nhẫn, tinh tấn, tịnh nữ, bát nhã ba la mật đa cho là tịnh giới cho đến bát nhã ba la mật đa. Rồi khởi tưởng chấp trước tịnh giới cho đến bát nhã ba la mật đa hoặc đối với pháp không nội cho là pháp không nội rồi khởi tưởng chấp trước pháp không nội đối với pháp không ngoại, pháp không nội ngoại, pháp không không, pháp không lớn, pháp không thắng nghĩa, pháp không hữu vi, pháp không vô vi, pháp không rốt ráo, pháp không không biên giới, pháp không tản mạn, pháp không không đổi khác, pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp không chẳng thể nắm bắt được, pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh cho là pháp không ngoại, cho đến pháp không không tánh tự tánh, rồi khởi tưởng chấp chấp trước pháp không ngoại cho đến pháp không không tánh tự tánh hoặc đối với chân như cho là chân như rồi khỏi tưởng chấp trước chân như đối với pháp giới pháp tánh tánh chẳng hư vọng tánh chẳng đổi khác tánh bình đẳng tánh ly xanh định pháp trụ pháp thật tế cảnh giới hư không cảnh giới bất tư nghỉ cho là pháp giới cho đến cảnh giới bất tư nghỉ rồi khỏi tưởng chấp trước pháp giới cho đến cảnh giới bất tư nghỉ hoặc đối với thánh đế khổ cho là thánh đế khổ rồi khỏi tưởng chấp trước thánh đế khổ đối với thánh đế tập diệt đạo cho là thánh đế tập diệt đạo rồi khỏi tưởng chấp trước thánh đế tập diệt đạo hoặc đối với bốn tịnh lự cho là bốn tịnh lự rồi khỏi tưởng chấp trước bốn tịnh lự đối với bốn vô lượng bốn định vô sắc cho là bốn vô lượng bốn định vô sắc rồi khỏi tưởng chấp trước bốn vô lượng bốn định vô sắc hoặc đối với tám giải thoát cho là tám giải thoát rồi khởi tưởng chấp trước tám giải thoát đối với tám thắng xứ chín định thứ đại mười biến xứ cho là tám thắng xứ chín định thứ đại mười biến xứ rồi khởi tưởng chấp trước tám thắng xứ chín định thứ đại mười biến xứ